Sao mọi người lại là em đen đây? Vừa mới tạnh mưa em đen lại đi thầm lời nè, cùng xem kết quả nha. Sao em đi lấy chồng mà không nói với anh một lời nào vậy hả em? Em Tại sao? Tại sao vậy hả em? Vì cha mẹ nói anh nghèo lắm, không mong đăng hộ đối, nên cha mẹ đã Quyết định gả em cho người khác có đúng không? anh Khởi. Nếu